Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi tới quý vị truyện ngắn Kiếp Người. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Sáng sớm người ta phát hiện xác một cụ già nằm giữa khoảng trống hai căn nhà. Bà chết trong một tấm áo mưa trùm kín người, nhưng trên môi vẫn còn phảng phất một nụ cười. Bà ngồi co ro bên này đường, chờ cho cửa hàng phía đối diện tắt điện, đóng sập cánh cửa sắt nặng nề xuống, mới chống tay vào gối đứng dậy, khó nhọc bước qua đường. Cánh cửa này có mái hiên rộng, chủ nhà dễ tính. Lỡ bà có ngủ quên, dậy muộn thì người ta cũng chỉ nhẹ nhàng gọi bà dậy, kêu bà đi chỗ khác để mở hàng, chứ không quát mắng xối xả, đốt vía như những chỗ khác. Vậy nên mấy tháng nay, dù đi xin ở xa hay gần, bà đều trở về dưới mái hiên này tá túc. Ngồi xuống mái hiên, bà bắt đầu thở dốc. Chẳng hiểu sao mấy hôm nay bà thấy cơ thể mệt mỏi, rệu rã quá. Cũng chẳng trách được, bà đã ngoài 80, nhiều người ở tuổi này đã có khi nằm liệt một chỗ, con cái phải hầu hạ phục dịch. Bà còn lê la khắp các phố để xin ăn được, coi như trời còn thương mà cho sức khỏe. Đôi khi bà nằm nghĩ ngẩn ngơ, có khi trời thương bà, biết bà có ốm nằm liệt giường liệt chiếu thì cũng chẳng ai ngó ngàng tới, nên ban cho bà sức khỏe. Nhưng mà bà cũng mệt lắm rồi. Cơn tức ngực kéo dài đến làm bà khó thở. Bà lôi trong mấy cái bao cũ, mấy tờ giấy báo cùng vài tấm bìa cát tông làm gối, quay mặt vào phía cánh cửa. Ác thay, trời lại lất phất mưa. Bà khó nhọc ngồi dậy, lôi ra cái áo mưa cũ quấn quanh người. Mưa làm chân tay bà tê nhức, bà không ngủ được. Bà lần tìm trong nải một tấm ảnh cũ, ngồi lom khom quay lưng lại phía đường, để nước mưa không tạt được vào tấm ảnh. Bà nhìn tấm ảnh lẩm bẩm như trò chuyện với một người bạn. May mà ông ốm một trận rồi đi luôn, đi nhẹ nhàng thanh thản, chứ không phải lê lết ngoài đường giống tôi. Mà chân ông yếu thế, đi làm sao được. Bà đưa bàn tay vuốt vuốt khuôn mặt trong tấm ảnh, giọng đã bắt đầu nghẹn nước. Mà ông có thương tôi, sao không cho tôi đi cùng với ông với? Mưa bắt đầu nặng hạt. Bà quấn tấm áo mưa chặt vào cơ thể, dí sát người vào cánh cửa của mái hiên. Tiếng mưa tạt vào tấm áo mưa lộp bộp, nghe lạnh buốt và tê tái. Bà cũng từng có một mái nhà bình dị đơn sơ nhưng ấm áp hạnh phúc. Nghĩ đến căn nhà cũ, bà nén tiếng thở dài tức nghẹn trong lồng ngực. Cất tấm ảnh vào sâu trong đáy, ôm vào lòng, khép chặt tấm áo mưa cho khỏi ướt. Bà quay người lại đối diện với màn mưa. Đôi mắt dạ nua ướt nhoẻm, mờ mịt những hồi ức cũ. Ông bà cưới nhau được chục năm, mới sinh được đứa con gái nên yêu chiều nó lắm. Hôm bà sinh con ở trạm xá, ông mừng tới nỗi ôm con khóc tu tu như một đứa trẻ, trước bao cặp mắt lạ lùng của mọi người. Ông chăm con từng ly từng tí, theo dõi từng ngày lớn lên của con. Đi học những hôm mưa gió, ông cõng nó trên lưng. Nó lớn lên một chút, ông tàn tiện mua cho nó cái xe đạp mini. Mấy chục năm trời, ông không dám mua một cái áo mới. Ai cho gì mặc nấy, để khi nó vừa thành thiếu nữ, ông dành dụm đủ để xây một căn nhà ngói 3 gian. Ông bảo bà, nó là con gái, ở nhà lụp xụp quá, bạn bè đến chơi, nó lại mặc cảm. Mưa càng lúc càng nặng hạt hơn. Trong mưa bà thấy khuôn mặt ông bừng sáng hạnh phúc. Bà không thể nhầm được, đó là một khuôn mặt ông trong đám cưới con gái, nhà rể ở ngay trên xóm trên. Lúc lấy con gái bà, nó hãy còn là một chàng trai mới lớn, hiền lành, chân chất và khỏe mạnh. Đám cưới con gái, khuôn mặt ông bà rạng rỡ mà mắt lại rưng rưng.
Ông nói con gái đi lấy chồng ông mừng lắm, nhưng ông cũng buồn vì phải xa con. Vẫn biết nó lớn thì phải rời xa vòng tay ông, phải lấy chồng mà sao ông vẫn thấy hụt hẫng. Bà cười bảo ông chưa già đã lật thận. Nó lấy chồng ngay xóm trên, cách đó độ 10 phút đi bộ, mà ông cứ như thể gả con gái đi lấy chồng ở tận đâu ấy. Ông cũng cười bảo không biết tại sao ông lại yếu mềm hơn cả bà. Cơn ho kéo đến như muốn xé toang lồng ngực. Bà chống tay vào cửa, ho rũ rượi, rồi đưa tay đấm nhẹ vào ngực. Cơn ho dứt, bà thở dốc. Lúc bà ngước lên, bóng ông trong mưa đã biến mất. Bà lẩm bẩm: cũng may là ông đi trước khi mở đường qua nhà, chứ không thì... Ông ốm một trận rồi đi, nhẹ nhàng như không còn vương vấn điều gì trên cõi đời này nữa. Bà thui thủi một mình, thấy thế đứa con gái bàn với bà: nhà chồng con tới 3 anh em trai chật chội lắm, hay u cho bọn con về đây, cũng là để sớm hôm đỡ đần u. Bà vui mừng đồng ý ngay. Ăn nhiều chứ ở hết bao nhiêu, bà già rồi, thui thủi một mình cũng cô quạnh. Bà cũng muốn được quây quần bên con cháu. Bà chỉ có mỗi một đứa con gái, được sống cùng với vợ chồng con cái thì còn gì bằng. Có gì chúng nó chăm sóc bà lại đỡ đần vợ chồng nó chuyện cơm nước con cái. Chúng nó ở với bà chắc nơi chín suối ông cũng mát mẻ thanh thản. Bà chỉ có mỗi một đứa con gái, bà không bù chỉ vun đắp cho nó thì để cho ai? Bà chết cũng có mang theo được đâu. Vậy mà đứa con gái mang nặng đẻ đau lại bàn mưu cùng chồng đẩy bà ra đường. Bà già rồi, chỉ quanh quẩn ở nhà cơm nước và chăm mấy đứa cháu, có biết gì đến chuyện đất cát mà hàng xóm xì xào bàn tán đâu. Con gái và con rể thì thụt những gì bà cũng chẳng biết. Chỉ thấy một buổi tối nhập nhọa, con gái chìa ra trước mặt bà tờ giấy: ô ký vào đây đi, chỗ cuối tờ giấy này để xác nhận diện tích đất nhà mình. Ít nữa họ xây đường qua đây, họ còn đền bù ạ. Bà nghe cạc cạc, mắt kém lại tin tưởng con, cộng với việc bà ngại mấy thứ liên quan đến giấy tờ nên ký luôn mà không đọc lại. Mãi đến khi người ta đến lấy nhà chồng cho vợ chồng con gái một đống tiền, số tiền mà cả đời hai ông bà cũng chưa từng nhìn thấy, thì bà mới biết chúng nó lừa bà ký giấy để bán nhà. Nhưng nước mắt chảy xuôi. Bà nghĩ cái nhà đấy cuối cùng cũng để cho chúng nó, đất đang sốt, chúng nó bán cũng là hợp lý. Hai vợ chồng đứa con gái mua một miếng đất ở trong xóm, xây một căn nhà 2 tầng khang trang. Nhưng rồi từ lúc đó có tiền, tính tình thằng con rể bắt đầu thay đổi. Nó ham mê rượu chè bồ bịch. Lúc đầu bà còn ngại rẻ khách nên nói nhẹ nhàng bóng gió. Sau dần những lời đồn thổi càng nhiều, vợ chồng nó suốt ngày đánh chửi nhau. Bà góp ý thẳng thắn với con rể, nó không nghe. Một lần uống rượu say còn đánh bà gãy tay, bị đưa lên xã phạt tiền. Sau vụ đó nó càng hầm hè với bà hơn. Vợ nó cũng vào hùa với chồng, trách móc bà làm vợ chồng nó mất tiền, làm nhà nó xấu mặt với hàng xóm. Những lời bóng gió xa xôi về việc bà ở nhờ tăng dần. Những bữa cơm chúng nó cố tình ăn trước, không gọi bà ngày một nhiều. Tủi thân, bà quyết định gửi ông lên chùa, rồi bỏ làng đi lang thang trong một đêm mưa gió, bắt đầu những ngày vất vưởng xin ăn. Bà xách theo một cái bị nhỏ, một tấm áo mưa và tấm ảnh của ông. Hàng ngày bà lê la khắp các con phố xin ăn, tối đến lại về cái mái hiên này ngủ nhờ. Bà cứ trông ngóng, mòn mỏi hy vọng sự ra đi của bà sẽ khiến vợ chồng đứa con gái hối hận mà nghĩ lại đi tìm bà. Nhưng 1 năm, 2 năm, rồi 5 năm lê la khắp các phố xá, mà chưa một lần bà nghe phong thanh gì về tin tức của chúng đi tìm bà. Cũng có lần bà lén về làng, đứng trước cửa nhà vợ chồng nó, thấy hai đứa nó vẫn vui vẻ, không một chút áy náy, bà lại lặng lẽ ra đi. Mưa như chút nước, bà cảm thấy cơ thể rệu rã, không còn chút sức lực nào nữa. Bóng ông lại hiện ra trong mưa, mỉm cười hiền hòa nhìn bà.
Ông đưa tay về phía bà. Bà biết thời khắc này cuối cùng cũng đã đến. Bà cố chút sức lực cuối cùng, lê người về phía khoảng giữa mái hiên trú với căn nhà bên cạnh. Nhà người ta làm ăn tử tế, bà không muốn chết trước cửa của cửa hàng, cũng không muốn cái chết của mình làm phiền hà đến họ. Ông bước đến gần bà, cúi xuống. Bà run run đưa cánh tay lên, thanh thản, nhẹ nhàng. Bà theo ông. Mọi oán hận trách móc của cuộc đời bà bỏ lại phía sau, nơi kiếp người trên dương thế. Sáng sớm, người ta phát hiện xác một cụ bà nằm giữa khoảng trống hai căn nhà. Bà chết trong một tấm áo mưa trùm kín người, nhưng trên môi vẫn còn phảng phất một nụ cười. Quý vị thân mến, thời nào cũng có nhiều chuyện để bàn cãi. Khi cha mẹ tuổi cao cũng là lúc phải nương tựa vào các con và luôn mong mỏi nhận được lòng hiếu thảo từ chúng. Nhưng trên thực tế, rất nhiều bậc cha mẹ không được con cái báo hiếu, mà thậm chí chúng còn tìm cách lấy đi tài sản, tiền bạc còn lại của cha mẹ mình. Ngày xưa người ta hay nói hiếu thảo với cha mẹ thì sinh con ra chúng sẽ hiếu thảo lại với mình. Nhưng xem ra thời nay đã khác. Sinh con và nuôi dưỡng chúng nên người là trách nhiệm mà bất cứ bậc cha mẹ nào cũng cố gắng hoàn thành, dù trong những điều kiện khó khăn nhất. Khi về già, bạn có thể mạnh miệng nói rằng tôi tự lo cho mình được và không cần con cái quan tâm chăm sóc. Đó là lúc bạn còn sức khỏe, còn tài chính dự phòng, còn tài sản. Đây là nền tảng tốt cho một tuổi già tự do, không bị ràng buộc bởi mọi thứ. Nhưng với thời gian, khi con cái bạn ngày càng già đi, và chúng cũng có những mong muốn giống như chúng ta ngày trước, chúng cũng sẽ không dựa vào con mà phải sống một mình cho đến lúc qua đời. Cũng y như cha mẹ của chúng ta lo cho ta, rồi con ta lại lo cho con chúng. Đời người lại cứ xoay quanh cái vòng luẩn quẩn ấy. Lúc về già không ai có thể bắt buộc con cái có hiếu với mình hoàn toàn được. Làm cách nào để duy trì mối quan hệ cha mẹ con cái ở mức độ tốt nhất có thể? Bạn sẽ nói, tôi giáo dục chúng hàng ngày và chúng sẽ hiếu thảo với tôi. Bạn đặt ở con, nuôi hy vọng, nhưng trong thâm tâm bạn lại không dám chắc về điều đó. Từ khi dựng vợ gả chồng cho chúng, có gia đình riêng, chúng đã lo cho bạn được những gì, nấu cho bạn được bao nhiêu bữa cơm, cầm cho bạn được bao nhiêu tiền, hỏi thăm bạn được mấy lần khi bạn bệnh nặng. Hay bạn nghĩ rằng chúng sẽ chăm sóc cho bạn tận tình? Điều này thật khó. Chúng sẽ vào thăm bạn, chào hỏi qua loa vài câu rồi biến mất. Bạn mong đợi vào sự hiếu thảo của con, nhưng bạn quên đi bản chất thực sự của cuộc sống, buộc chúng phải đi để lo cho cái túi tiền và đám con của mình. Hãy nghĩ về lúc ta còn nhỏ, cha mẹ chúng ta cũng yêu thương ta như chúng ta yêu thương con cái của mình bây giờ. Nhưng khi ta trưởng thành và có gia đình rồi, sinh con ta sẽ dành ra phần lớn thời gian lo cho gia đình của mình mà quên đi mẹ cha. Các con ta đang làm cái việc mà ngày xưa chúng ta cũng đã làm như thế. Cớ sao bạn lại phiền muộn, trách hờn chúng? Nếu bạn nói tôi yêu cha mẹ của mình hơn tất cả, điều đó là chưa thật lòng, bởi vì bạn sẽ không dám hy sinh mọi thứ vì họ. Bạn yêu bố mẹ là đúng, nhưng là khi họ còn sức khỏe, là khi họ còn tiền, còn nhiều tài sản, và bạn nhìn vào đó hy vọng được chia chác. Nhưng khi họ nằm trên giường bệnh, bạn có thể nói như thế không? Hơn nữa, nếu lo cho cha mẹ vì gia đình của bạn sẽ ra sao? Thôi thì người ta yêu bản thân trước, rồi đến gia đình, rồi đến cuối cùng mới là cha mẹ. Đảo lộn các vị trí trên các gia đình lớn nhỏ sẽ xảy ra xung đột. Trải nghiệm thứ nhất, có tiền để duy trì lòng hiếu thảo của các con. Nghe qua có vẻ cực đoan và tính toán, nhưng thực tế đã chứng minh điều này là đúng.
Nên nhớ tài sản của bạn phải nằm trong tầm kiểm soát của bạn. Khi bạn còn tài sản, con cái sẽ cố hết sức để có hiếu với bạn. Lý do rất đơn giản và dễ hiểu. Khi bạn già đi, nếu con cái bất hiếu, bạn có thể lấy hết tài sản để hiến tặng từ thiện hoặc dùng tiền của mình vào sống trong viện dưỡng lão. Vì bạn có tiền, bạn có thể tự quyết định số tiền đó cho bản thân mình, hoặc đứa con nào có hiếu hạnh đối xử tốt với bạn thì có thể chia tài sản cho đứa con đó, hoặc lập di chúc trước chia đều để tránh việc tranh giành tài sản. Nếu ai đó đến tôn vinh bạn thì đó là họ tôn vinh tiền của bạn. Còn tài sản trong tay, cái lợi thứ nhất là bạn có thể tự lo được cho mình mà không phiền đến các con. Cái lợi thứ hai là không để con cái của mình rơi vào đường xấu mà bản thân chúng không hề muốn. Như thế thì quá trình nuôi dạy các con hiếu thảo của bạn sẽ đạt được những mong đợi cơ bản. Ngược lại, nếu như chia tài sản trước khi bạn về nơi xa ấy, thì tôi nói với bạn rằng bạn sẽ đau khổ cùng cực vì sự trở mặt của con cái, sự bỏ rơi và khinh rẻ. Nếu bạn không tin, hãy nhìn xung quanh bạn những đứa con bất hiếu đã rời bỏ cha mẹ của mình. Vì họ nghèo và phải sống dựa vào chúng là một bài học cho tuổi già của bạn. Nếu bạn còn tiền thì bạn là thần tài trong mắt con cái của bạn. Nhưng nếu phân phát hết cho con cái, đến lúc già yếu trong tay không còn đồng nào, thì khi bạn cần con cái chăm sóc, bạn là thần dịch hạch trong mắt chúng, khiến chúng phải bỏ chạy thật xa. Chỉ cần bạn còn tài sản trong tay, bạn có thể kiểm soát cuộc đời của mình lúc về già. Nhiều người lớn tuổi sẽ nói, nếu xem video này sớm hơn, tôi sẽ không phải hối tiếc ân hận trong muộn màng. Trải nghiệm thứ hai, bây giờ lỡ đã giao nhà, chia tiền cho các con hết rồi, con cái sẽ không quay lại với mình. Bây giờ ta bắt đầu hối hận và thở than. Tôi đã làm việc cả đời để lo cho con cái đi học, lập gia đình rồi lập nghiệp, mua nhà, mua xe cho chúng. Đã làm tất cả mọi thứ vì các con. Nhìn lại tôi đã 70-80 tuổi rồi, và tôi không dành dụm được tài sản nào riêng cho mình trong suốt cả cuộc đời. Trong hoàn cảnh này, làm thế nào để đảm bảo con cái vẫn có hiếu với mình? Đó chính là tổ ấm và tinh thần. Các bạn lớn tuổi nhất định phải nhớ. Nếu cả đời chưa dành dụm được chút tài sản nào, phần này phản ánh giá trị con người của bạn. Mối quan hệ con cái không chỉ là mối quan hệ huyết thống bản chất con người. Nó là sản phẩm của vật chất, cũng là sản phẩm của tinh thần. Tinh thần con người cần cái cảm giác thân thuộc, và tâm hồn con người luôn cần một bến đỗ. Và bến đỗ này là tổ ấm nguyên sơ nhất trong lòng. Tổ ấm này không phải là tổ ấm nhỏ của con cái sau khi lập gia đình, mà là giá trị tinh thần cha mẹ đã trao tặng. Theo nghĩa tổ ấm gia đình, khi con cái thất bại trong cuộc sống, có thể là lúc chúng ở một mình, chúng sẽ nhớ nhà, nhớ đến cha mẹ. Và nếu chúng thành công, đang ở trên đỉnh vinh quang nhưng rất cô đơn và cô độc, tiêu hao rất nhiều năng lượng, sự kiệt quệ về vật chất lẫn tinh thần, chúng cần một nơi nương tựa để quay về bến đỗ đầu tiên của mình. Nơi ấy có hai người luôn nghĩ cho chúng và sẵn sàng mở rộng vòng tay đón chúng trở về. Lúc đó chúng chợt nhận ra rằng cha mẹ là lớn nhất, là vĩ đại nhất mà bao năm chúng đã bỏ quên giá trị của điều này. Là nơi trú ẩn của tâm hồn cho tinh thần con bạn. Đây là con át chủ bài cuối cùng trên ván cờ cuộc đời. Với những đứa con của mình, đừng bỏ đi ván bài tốt nhất, cho dù con bạn đang làm việc tốt hay xấu. Với bạn mà khi chúng quay về nhà, bạn cần ngưng cằn nhằn những chuyện trước đây, hay nói quá nhiều về nỗi khổ của mình, những khó khăn trong cuộc sống tuổi già và bệnh tật.
nói những điều không hài lòng của bạn về các con. Dù chúng có đối xử tệ bạc với bạn bao nhiêu đi nữa, thì chúng vẫn là con của bạn. Sinh ra điều này không thể thay đổi được. Thay vì oán hận lẫn nhau, làm cha mẹ, hãy bao dung và tha thứ. Hãy yêu thương chúng như thuở nào, vì ta xứng đáng là cha mẹ của chúng. Bạn có nhớ đã bao lâu rồi bạn không kéo con mình lại khi chúng thất bại chán nản? Đã bao lâu rồi bạn không ôm con của mình vào lòng để vỗ về an ủi chúng, nói rằng đây là bến đỗ mà con có thể tìm về bất kỳ lúc nào? Khi con bị thương hay mệt mỏi từ bên ngoài, hãy về nhà của mình con nhé. Chắc chắn một ngày nào đó chúng sẽ quay về. Hãy tin tưởng vào điều đó. Cha mẹ là đối tượng duy nhất để con cái tâm sự mà không sợ bất cứ những nguy hại nào, và chúng sẽ nói thật lòng mình. Khi con quay về, chúng sẽ tìm được cảm giác quen thuộc, ấm cúng trong ngôi nhà mà mình đã sinh ra và lớn lên. Chính tình yêu thương vô bờ bến của bạn sẽ giúp chúng thay đổi, trở thành một con người tốt, và chúng nhận biết rằng không thể thiếu vắng hai cây cổ thụ che chở cuộc đời của chúng. Hãy cho chúng một bến đỗ tinh thần, cho chúng một mái nhà đầy ắp tình thương yêu và một nơi trú ẩn ấm áp, an toàn. Hãy để con bạn dù giàu hay nghèo, dù tốt hay xấu ở bên ngoài, nhưng khi quay trở về sẽ trở thành những đứa con hiếu thảo, bởi vì chỉ có cha mẹ mới cho chúng được sự bình yên và yêu thương. Cha mẹ là người thầy đầu tiên dạy con nên người. Hãy vì chính mình mà làm gương cho con cái noi theo. Trải nghiệm trên có thể đúng với hoàn cảnh của người này, nhưng có thể không đúng với hoàn cảnh của người khác. Tuy nhiên, chúng ta vẫn có thể linh hoạt áp dụng cho từng trường hợp khác nhau với tấm lòng vị tha và lòng yêu thương con vô bờ bến của những người làm cha, làm mẹ. Quý vị thân mến, thời lượng của video ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Quý vị bớt chút thời gian vàng ngọc để ấn nút yêu thích, chia sẻ và đăng ký kênh để giúp đội ngũ ban biên tập có thêm nhiều động lực sản xuất thêm nhiều video hay hơn nữa quý vị nhé. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo trên kênh Lúa Vàng.